Xin chào bạn, chúc bạn một ngày trong lành. Hôm nay tôi có một câu hỏi dành cho bạn. Bạn có đang lắng nghe trí tuệ bên trong bạn? Và làm thế nào để lắng nghe được? Một hôm có một học trò hỏi tôi, làm sao để em biết mình thực sự muốn gì? Tôi đáp lại, làm thế nào để em biết được đâu là thứ quan trọng nhất với mình khi mà em không dành thời gian để lắng nghe chính em? Tôi tin rằng đâu đó trong chúng ta cũng có những người như vậy. Và tôi cũng không phải là một ngoại lệ nếu như chia sẻ thành thật. Là một người coach, các bạn biết không, những người làm công việc như chúng tôi dành rất nhiều thời gian để lắng nghe người khác. Ta dành toàn bộ sự chú tâm của mình để lắng nghe người khác, cái mà tôi gọi là lắng nghe bằng tất cả giác quan. Chúng ta không chỉ nghe họ nói mà còn quan sát ngôn ngữ cơ thể của họ, lắng nghe tone giọng của họ, năng lượng của họ, lắng nghe cả những gì không được nói ra, lắng nghe họ sử dụng ngôn từ như thế nào và những gì ẩn sâu dưới đó. Thậm chí bạn biết không, lắng nghe cả những khoảng lặng khi họ không nói gì, để xem đó là một sự yên lặng chiêm nghiệm hay sự yên lặng đáng sợ và xấu hổ. Chưa hết đâu, khi ta lắng nghe tất cả những điều này, ta còn dành sự lắng nghe cho trực giác của chính mình trong khoảnh khắc đó, để biết nên dẫn dắt người đối diện như thế nào. Thế nên mới có một hình ảnh rất thú vị để nói về công việc của những người khai vấn, những người coach. Đó là đằng sau sự tĩnh lặng tuyệt đối bên ngoài là một cuộc khiêu vũ rộn ràng bên trong, để biết khi nào nên hỏi và nên hỏi tiếp điều gì, khi nào thì nên dừng lại để mọi thứ được thấm sâu. Ôi chao, đây là cả một nghệ thuật, một công phu luyện rèn và cũng là cả một tình yêu của tôi. Bạn biết không, rất nhiều năng lượng và sự chú tâm được dồn vào một con người đang ngồi đối diện với mình, và đó là một điều thật kỳ diệu. Nhưng còn bản thân ta thì sao? Đâu là lần cuối cùng bạn dành sự chú tâm cho bạn? Đâu là lần cuối cùng bạn dành thời gian để lắng nghe chính bạn? Và bạn đã bao giờ áp dụng việc lắng nghe bằng tất cả giác quan với chính bạn hay chưa? Bạn thân mến, cho dù bạn có thích hay không, cho dù bạn có nhận thức ra hay không, thì chính bạn cũng đang trên một hành trình anh hùng của riêng bạn để đi qua những khó khăn, những thách thức, những thay đổi của cuộc đời. Bạn đang đi qua những chặng của sự phát triển, của sự tiến hóa, để chạm tới phiên bản chân thực nhất của chính mình. Những sự chuyển hóa kỳ diệu có thể xảy ra khi bạn có đủ thời gian và không gian để chiêm nghiệm. Bạn có biết rằng bên trong bạn là cả một kho tàng trí tuệ, ngay trong chính bạn lúc này. Tôi tin là bạn thường nói điều này với người khác, đúng không? Thế còn bạn thì sao? Bạn có đang lắng nghe chính bạn? Bạn có đang thực hành điều mà bạn hướng dẫn cho người khác? Trong rất nhiều năm nay, tôi luôn duy giữ một sự thực hành mà tôi gọi tên là Reflection Time, thời gian cho sự chiêm nghiệm. Tôi thường làm nó vào buổi sáng sớm và một chút buổi tối trước khi kết thúc một ngày. Đó là lúc mà tôi viết nhật ký, tự vấn và tự đáp cho mình những câu hỏi quan trọng với tôi. Khi đó, tôi dành sự chú tâm toàn diện cho chính mình và thực sự lắng nghe bản thân. Tôi suy nghĩ lại về việc tôi đã cư xử với những người xung quanh tôi như thế nào ngày hôm nay, về tâm thái, phong thái của mình, về việc cơ thể của mình cảm thấy ra sao. Tôi suy nghĩ về những điều tôi đã nói với các học trò, các cộng sự của mình, những điều lẽ ra tôi nên nói hoặc có thể đã muốn nói, và những gì tôi đã không làm. Tôi quan sát lại những câu hỏi tôi đã hỏi mọi người. Và trong một khoảng thời gian liên tục chiêm nghiệm như vậy, tôi nhận ra một điều vô cùng quan trọng bạn ạ. Đó là tôi thường nói với mọi người những điều mà chính bản thân tôi cần nghe nhất. Và sự thấy biết này là trí tuệ bên trong tôi. Tôi sẽ không bao giờ có thể thấu ra những điều này nếu như tôi không dành thời gian để tĩnh lặng, chiêm nghiệm và lắng nghe chính mình theo cách đó. Dần dần cùng với thời gian, khi bạn lắng nghe nhiều hơn,
bạn sẽ tin tưởng chính mình nhiều hơn. Bạn sẽ có nhiều sự thấy biết hay sáng kiến hơn. Bạn sẽ biết mình cần gì và nên làm gì trong mỗi tình huống. Và đó là khi mà bạn đã kết nối được với người thầy bên trong chính bạn. Bạn thân mến của tôi, bằng tất cả kinh nghiệm và trải nghiệm sống của mình, tôi có thể nói với bạn điều này. Rất nhiều những kết quả, những thành tựu bên ngoài không chỉ đến từ sự thông minh tính toán, từ những chiến lược thủ thuật xuất sắc, mà một phần rất lớn đến từ sức mạnh và sự thấy biết nội tại của bạn. Cái mà tôi gọi là kết quả của quá trình làm việc sâu bên trong. Mỗi một học trò học khai vấn của tôi đều cần dành một thời gian trong lộ trình học để thực hành làm việc sâu bên trong. Rất nhiều những người làm công việc khai vấn hay đào tạo tập trung quá nhiều vào việc phát triển sự nghiệp, phát triển business, tới mức họ quên mất việc phát triển chính mình. Hãy nhớ rằng, giá trị thực sự bạn có thể mang lại cho cuộc sống này chính là sự phát triển, sự tiến hóa của bạn. Vì thế, cho dù bận rộn đến đâu, cũng đừng bao giờ bỏ rơi chính mình. Nếu bạn bận tới mức không có thời gian để lắng nghe chính mình, có lẽ cần tự hỏi, vậy ta có đang thực sự sống một cuộc đời đang sống hay không? Và để có thể giúp bạn bắt đầu việc thực hành lắng nghe sâu chính mình, tôi sẽ dành tặng cho bạn những câu hỏi khai vấn để thực hành việc tự kết nối, tự hỏi, lắng nghe sâu để có được những câu trả lời cho chính bạn nhé. Câu hỏi đầu tiên: gần đây, những hạt ngọc của trí tuệ nào hay những sự thấy biết quý giá nào mà mình đã chia sẻ với mọi người? Câu hỏi số 2: những câu hỏi nào mình thường xuyên hỏi người khác? Câu hỏi số 3: mình cần học điều gì từ chính mình nhất lúc này? Câu hỏi số 4: năng lượng chủ đạo trong cuộc sống của mình thời gian gần đây là gì? Câu hỏi tiếp theo: điều gì lẽ ra cần nói mà mình đã không nói ra? Câu hỏi số 6: đằng sau ngôn từ của mình có những ẩn ý gì không? Nếu như bạn quan sát ngôn từ bạn dùng hàng ngày, bạn thấy mình thường sử dụng từ ngữ như thế nào? Những từ ngữ tích cực, khẳng định, mang hy vọng, nhiệt huyết, hay những từ ngữ mang tính tiêu cực, bi quan? Câu hỏi số 7: điều gì nằm giữa những khoảng lặng của mình mỗi khi nói chuyện? Những khoảng lặng này chứa đựng sự suy tư, lo sợ, sự xấu hổ hay sự giận dữ? Và cuối cùng xin tặng bạn thêm một câu hỏi, đó là điều bạn thực sự cần nghe nhất lúc này là gì? Bạn thân mến, điều tôi muốn nói với bạn qua chia sẻ ngày hôm nay đó là hãy dành thời gian để lắng nghe chính mình trước khi bạn có thể lắng nghe và thấu hiểu người khác. Hãy dùng chính những câu hỏi thông minh bạn vẫn hỏi mọi người để tự hỏi chính mình. Tôi tin rằng khi bạn làm như vậy, bạn sẽ khám phá ra rất nhiều giá trị từ việc lắng nghe tiếng nói của trí tuệ bên trong chính bạn. Xin tặng bạn một câu nói rất hay của Lão Tử để khép lại chia sẻ ngày hôm nay. Hiểu người là thông minh, hiểu mình là trí tuệ đích thực. Làm chủ người khác là sức mạnh, làm chủ được chính mình là quyền năng đích thực. Biết ơn bạn đã dành thời gian ở đây với tôi hôm nay và mong rằng bạn sẽ mang những kiến thức bạn học được qua chia sẻ này áp dụng vào trong cuộc sống để có thể thong dong, bình ổn và hạnh phúc mỗi ngày. Còn bây giờ, xin chúc bạn một ngày bình yên và hãy luôn luôn nhớ rằng thế giới này rất cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Nếu bạn thấy nội dung này có giá trị, hãy nhấn nút chia sẻ hoặc gửi cho những người mà bạn biết đang cần nghe nhé. Rất có thể một ai đó sẽ trở nên tuyệt vời hơn nhờ vào sự chia sẻ hào phóng của bạn. Cũng đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất cứ một video mới nào. Ngoài ra, hãy để lại một vài dòng trong phần bình luận để chúng ta có thể kết nối sâu thêm bạn nhé. Cảm ơn bạn vì đã ở đây.